Hai con ốc này chính là để chỉnh cái lưỡi nhiệt này gần với cả lu hoặc là cách xa lu hơn, tùy thuộc theo cái bạt mình hàn. Nếu mà gần với lu này thì sẽ hàn cái bạt mỏng, còn xa hơn thì mình sẽ hàn cái bạt dày. Chào các bạn, hôm nay tôi sẽ làm một cái clip để hướng dẫn các bạn là chỉnh hàn bạt dày mỏng máy dịch 800 cũng như máy dịch 800N. Thì cái đầu tiên thì các bạn cần chuẩn bị là gì? Một cái tô vít này, dây 8 này, đục rác. Cái này theo máy nó đã có rồi. Sau đây tôi sẽ hướng dẫn chi tiết cho các bạn là để chỉnh làm sao hàn được bạt dày bạt mỏng. Căn chỉnh ở đây nó sẽ có hai phần căn chỉnh, đấy là căn chỉnh lưỡi nhiệt và căn chỉnh của lu. Thì đây như các bạn nhìn thấy nhá, thì giờ hiện tại là cái tay gạt tôi đẩy lên này, cái lưỡi nhiệt sẽ đẩy vào này. Thì ở đây cái lưỡi nhiệt nó sát với lu. Thì với cái trường hợp này thì là dùng để hàn bạt mỏng với bạt 0.3 và 0.5 mm. Đấy thì các bạn có thể chỉnh sát vào đây. Còn với bạt 0.7 hoặc đến 1 ly, đấy thì các bạn có thể chỉnh ở đây. Cái thứ nhất là chỉnh về lưỡi nhiệt. Thì các bạn xoáy cái tấm thép chắn lưỡi nhiệt ở đây ra này. Đấy, tôi sẽ tháo ra cho các bạn xem. Các bạn dùng tô vít tháo hai con ốc này ra. Đây như các bạn thấy thì khi mình tháo ra thì nó sẽ hở cái phần ở lưỡi nhiệt ra này. Thì ở đây nó có hai con ốc. Đấy, hai con ốc này chính là để chỉnh cái lưỡi nhiệt này gần với cả lu hoặc là cách xa lu hơn, tùy thuộc theo cái bạt mình hàn. Nếu mà gần với lu này thì sẽ hàn cái bạt mỏng, còn xa hơn thì mình sẽ hàn cái bạt dày. Thì ở đây các bạn chỉ chỉnh hai con ốc này cho nó đều nhau. Khi các bạn xoáy chặt vào, nghĩa là xoáy chặt cái ốc này vào này, thì nó sẽ kéo cái lưỡi nhiệt ra bên ngoài. Đấy, kéo cái lưỡi nhiệt ra bên ngoài. Còn nếu như các bạn lưới lỏng ra thì nó sẽ đẩy cái lưỡi nhiệt này vào trong để sát với cái lu này hơn. Này, nó sẽ sát như thế này. Đấy, một cái nữa để mà chỉnh hàn cái bạt nó dày ấy, thì các bạn chỉnh ở cái con lăn này, nghĩa là cái lu này để cho nó sát vào nhau. Thì ở bên trong này như các bạn nhìn thấy này, ở bên trong này nó sẽ có một con ốc 4 cạnh và ở đây có một con ốc 8. Thì các bạn sẽ dùng cái cà lê này, các bạn đưa vào trong này, các bạn sẽ phải đẩy xuống như thế này. Sau đó các bạn cho cà lê vào xoáy lỏng con ốc này ra. Đấy, sau đó các bạn phải đẩy lên để các bạn xoáy lỏng cái con vít này, xoáy lỏng để đẩy cái hành gá này, đẩy nó lùi ra. Nên các bạn lưới lỏng ra thì nó sẽ đẩy được lên. Đấy, để nó mở rộng cái lu này ra, nó sẽ không đẩy sát nữa. Thì cái trường hợp này là để mà tôi đang để như này thì nó sẽ là hàn cái bạt mỏng này. Còn nếu như các bạn đẩy lùi ra, khi mà cái thanh gạt nó sẽ đẩy cái này, nó sẽ không sát vào nhau nhiều, không chặt. Đấy là dành cho trường hợp mình chỉnh để hàn cái bạt nó mỏng, nó dày hơn, từ 0.7 cho đến 1 mm đến 1,5 mm, tùy thuộc theo cái bạt các bạn sử dụng. Đấy thì ở đây nó chỉ có hai cái các bạn cần chỉnh, đấy là lưỡi nhiệt và cái cá để đẩy cái lu này xuống. Đấy, thì các bạn lưu ý. Nếu như trường hợp các bạn cần chỉnh cái này mà các bạn không biết chỉnh thì có thể là liên hệ trực tiếp với tôi theo cái số điện thoại là 0942 205 005 để tôi có thể hướng dẫn các bạn chỉnh được cái này. Đấy, chào các bạn.